We have located the new ring. Send the Nazgûl. All of them. I know what you fear, Tony. Vậy là cứ mỗi chu kỳ 10 năm, chúng ta lại được đón xem một bộ phim làm về thế giới trung địa trên màn ảnh, với khởi đầu là 3 phần phim về Chúa Tể những chiếc nhẫn, tiếp đó là 3 phần phim về The Hobbit và giờ đây tiếp nối là series phim những chiếc nhẫn quyền lực. Ngoài điểm chung là đều làm về thế giới trung địa, nhưng lại ở từng giai đoạn khác nhau trong lịch sử thế giới Chúa Nhẫn. The Hobbit và Chúa Tể những chiếc nhẫn là cách nhau 80 năm, với những chiếc nhẫn quyền lực thì mốc thời gian thậm chí là còn cách xa hai mốc thời gian cũ tới 4-5 nghìn năm về trước. Điều đó có nghĩa là hầu hết các nhân vật quen thuộc ở hai loạt phim cũ sẽ không thể có mặt tại series phim lần này, như là Aragorn, Legolas, Gimli, Thorin, đơn giản là vì hầu hết họ còn chưa hề được sinh ra. Tuy nhiên thì vẫn còn một số nhân vật hiếm hoi ở hai loạt phim cũ vẫn có thể góp mặt ở series phim lần này, và nhân vật mà chúng ta quan tâm nhất lúc này đó chính là công nương Galadriel, thành viên của Hội đồng Trắng, người đã trực tiếp trục xuất Sauron ra khỏi pháo đài Dol Guldur. Galadriel được xem là nhân vật trung tâm của chuyến hành trình lần này, tuy sẽ là một diễn viên mới hoàn toàn thể hiện vai diễn ám chỉ thời trẻ của công nương, và nội dung chuyến phiêu lưu này cũng chả phải là nguyên tác thực sự trong quá khứ của công nương Galadriel. Video này, mình sẽ cùng nhau tìm hiểu rõ xem công nương Galadriel là ai, quyền năng mà bà sở hữu là những gì mà có thể đương đầu với Chúa Tể bóng tối Sauron. Hãy cùng bắt đầu thôi nào! Galadriel sinh năm 1362 của thời đại Hai Cây Thần tại thành phố Tirion của tiên tộc Nodor tại Thiên Quốc. Đây là thời kỳ xa xưa khi mà con người vẫn chưa thức tỉnh, tiên tộc vẫn đa số sống chung cùng với các vị thần tại Thiên Quốc Valinor. Bà là người con gái thứ tư của hoàng tử Nodor Finarfin, mẹ của bà là Eowyn, công chúa của tiên tộc Teleri. Galadriel có 3 người anh trai nữa tên là Finrod, Angrod và Ainur. Thân phận của bà cùng với 3 người anh trai hết sức đặc biệt, vì tại Thiên Quốc chỉ có 3 dòng tiên chính, đó là Vanja, Nodor và Teleri, thì ông nội của bà là đức vua Finwë của tiên tộc Nodor đã cưới công chúa của tiên tộc Vanja, rồi cha của Galadriel là hoàng tử Nodor lại cưới công chúa tiên tộc Teleri. Vậy nên 4 người con của Finarfin có sự pha trộn của 3 dòng máu hoàng gia của tiên tộc tại Thiên Quốc. Đó quả thực là một món quà gắn Tết 3 dòng tiên, và nó cũng trở thành một kim bài miễn xung đột khi mà các dòng tiên có xích mích với nhau. Và điều này cũng tạo ra một gia thế vô cùng khủng bố cho công nương khi mà hai ông nội của Galadriel là Finwë, đức vua tối cao của tiên tộc Nodor, cùng với Ingwe, đức vua tối cao của tiên tộc Vanja, còn ông ngoại của bà là Owain, đức vua của tiên tộc Teleri. Đây cũng chính là lý do khiến cho công nương Galadriel luôn được kính trọng dù ở bất kỳ đâu, đến cả các pháp sư như Gandalf hay Saruman cũng đều phải cúi mình trước bà là vì lý do này. Cái tên ban đầu của bà cũng không phải là Galadriel, mà tên cha của bà đặt cho có tên là Athenis, có nghĩa là người phụ nữ quý tộc, còn mẹ của bà thì đặt cho cái tên là Neowyn, có nghĩa là thiếu nữ nam tính, khi mà thấy bà cao lớn và mạnh mẽ một cách bất thường. Tuy là một cô công chúa Nodor nhưng lại sở hữu một cơ thể mạnh mẽ về cả suy nghĩ và ý chí. Sắc đẹp của bà cũng nổi trội hơn cả, với mái tóc chứa đựng sự kỳ diệu pha trộn giữa 3 dòng máu tiên tộc, khiến cho mái tóc của bà vàng óng ả nhưng rất lộng lẫy và rực rỡ, không khác gì ánh sáng của hai cây thần đang chiếu sáng ở Thiên Quốc vậy. Tới cả Fëanor, bác của công nương Galadriel, là một hoàng tử Nodor kiêu hãnh, tác giả của 3 viên Silmaril đẹp tuyệt trần, cũng đã phải rất kinh ngạc với mái tóc của bà. Đã có tới 3 lần Fëanor đích thân cầu xin tóc của bà, nhưng Galadriel vẫn không chấp nhận dù chỉ là một sợi. Cũng chính điều đó đã làm cho hai tiên tộc vĩ đại nhất của thế giới đã chính thức mãi mãi quay lưng lại với nhau. Galadriel được sinh ra trong thời kỳ yên bình và hạnh phúc tại Thiên Quốc Valinor. Bà cũng thường xuyên lui tới Vanma tiếp xúc với nhiều tiên tộc Vanja và được chỉ dạy thêm rất nhiều điều. Tới thời điểm bóng tối bắt đầu che phủ Thiên Quốc, khi Melkor được tự do đi lại rồi gây ra đủ các tai họa lên tiên tộc Nodor, đỉnh điểm là việc phá hoại hai cây thần rồi sát hại đức vua Finwë, đánh cắp 3 viên Silmaril trốn về Trung Địa. Điều này đã tạo ra sự phẫn nộ với rất nhiều tiên tộc Nodor tại đây. Các hoàng tử Nodor thì khi này mỗi người một ý, khiến cho Galadriel luôn bị lôi kéo bởi các bên, nhưng những lời của Fëanor đã làm khuấy động tâm trí của bà, cũng khiến cho bà có chủ đích riêng của mình.
Ganriel đã mơ tưởng về những vùng đất xa xôi ngoài kia, những lãnh địa mà có thể trở thành của riêng mình. Vậy là Ganriel đã quyết định tham gia vào đoàn trở về Trung Địa báo thù, trực tiếp chống lại mệnh lệnh của các vị thần, điền tên mình vào lời nguyền của Mandus, đó là nếu thiệt mạng tại Trung Địa thì sẽ không được hồi sinh nữa. Và tại bến cảng Akhalon đã xảy ra một sự kiện động trời khi mà tiên tộc Theri không muốn cho gia tộc Fëanor mượn tàu sang Trung Địa. Fëanor đã thẳng tay sát hại chính đồng loại của mình, gây ra cuộc nội chiến đầu tiên giữa hai dòng tiên. Và tiên tộc Theri cũng chính là họ hàng bên nhà mẹ của Ganriel, nên bà đã giúp cho tiên tộc Theri chống trả quyết liệt lại bác của mình. Sau vụ việc này thì cha của bà đã không đi nữa, nhưng 4 anh em bà thì vẫn quyết định sẽ ra đi. Vậy là Ganriel đã cùng với các anh trai xác nhập đoàn của Fingolfin tiếp tục khởi hành về Trung Địa mà không cần thuyền. Khi tới vùng đất Beleriand thuộc khu vực phía bắc của lục địa Trung Địa, Ganriel đã cùng với người anh trai cả Finrod tới vương quốc Donria. Đây là nơi một phần tiên tộc Theri đã ở lại Trung Địa mà không về Thiên Quốc. Đức vua của Donria là vua Thingol, anh trai của Owain, nên cũng là họ hàng gần với bà. Tại đây thì Ganriel đã gặp được Celeborn, cháu của vua Thingol. Hai người đã dần dần yêu nhau và kết đôi trở thành vợ chồng. Sau đó bà đã ở lại Donria một thời gian dài mà không tham gia vào bất kỳ một sự kiện nào ở kỳ thứ nhất, nơi các cuộc chiến giữa tiên tộc Noldor với lại chúa tể bóng tối đang cực kỳ khốc liệt. Tại Donria thì Ganriel đã kết thân với nữ hoàng Median và được Median chỉ dạy cho rất nhiều thứ cả về sự khôn ngoan cũng như quyền năng. Và cũng từ Ganriel mà Median đã dò được ra nguyên nhân tiên tộc Noldor đánh nhau với lại Morgoth, cũng như sự kiện tiên tộc Noldor tàn sát tiên tộc Theri từ một người khác nữa. Điều đó đã làm cho đức vua Thingol rất tức giận với lệnh cấm tiên tộc Noldor cực kỳ mạnh mẽ. Tuy nhiên thì bà cùng với các anh trai vẫn được phép ra vào Donria vì là người của gia tộc Finarfin. Ganriel có niềm tin rằng việc đánh bại chúa tể bóng tối Morgoth nằm ngoài khả năng mà tiên tộc có thể làm được, nên cả những thời gian sau đó, Ganriel vẫn không tham gia bất kỳ một sự kiện nào khác tại kỳ thứ nhất. Tới khi trận chiến thịnh nộ diễn ra, với việc quân đội Thiên Quốc trực tiếp tham chiến và chúa tể bóng tối Morgoth bị bắt lại, Ganriel đã được đề nghị quay trở lại Thiên Quốc, nhưng bà đã quyết định không rời bỏ Trung Địa, tiếp tục thực hiện ước mơ của riêng mình. Sang tới kỳ thứ hai của Trung Địa, bà đã cùng với chồng mình đưa tiên tộc Sindar tới vương quốc tiên tộc Lindon để sinh sống. Vương quốc nằm dưới sự cai quản của đức vua tối cao tiên tộc Noldor Gelgala. Celeborn được cai trị vùng Thái ấp Halindon. Khoảng 300 năm sau thì Ganriel đã sinh cho Celeborn một người con gái có tên là Celebian. Đây cũng chính là vợ tương lai của lãnh chúa Elrond về sau. Với một vương quốc quy tụ toàn bộ các dòng tiên cùng về chung sống cũng sẽ gặp vấn đề sớm hay muộn mà thôi. Và được khoảng 700 năm thì nhiều mâu thuẫn giữa các dòng tiên đã xảy ra khi mà bất đồng quan điểm ở nhiều nơi, buộc Ganriel phải tìm ra một giải pháp mới để các dòng tiên được yên ổn và hòa thuận hơn. Ganriel đã phát hiện ra một vùng đất rộng lớn ở phía đông của Lindon giáp với dãy núi sương mù. Bà đã quyết định cùng với nhiều tiên tộc di chuyển sang vùng đất mới này, thành lập nên một vương quốc mới, nó có tên là Eärien. Tuy nhiên thì việc xây dựng vương quốc gặp nhiều khó khăn cùng với việc liên tục bị người lùn tại dãy núi sương mù quấy phá. Celeborn, cháu nội của Fëanor đã quyết định sang Eärien giúp cho Ganriel hoàn thiện vương quốc. Nhờ sự hòa giải của Celeborn nên người lùn tại dãy núi sương mù cũng chuyển dần sang một tình bạn thắm thiết với tiên tộc, và cũng nhờ có họ mà Ganriel đã biết tới một cộng đồng tiên rừng đang sinh sống ở Lorien, mặt bên kia của dãy núi sương mù. Năm 1200 của kỷ thứ hai, Ganriel cùng với con gái di chuyển sang Lorien để chung sống với cộng đồng tiên rừng tại đây, nhưng Lorien thời điểm này vẫn là lãnh địa được cai quản bởi Amdir, nên Ganriel chỉ sinh sống tại đó với tư cách như một người dân bình thường mà thôi. Nhưng Celeborn vẫn ở lại Eärien để sắp xếp thêm nhiều công việc khác nữa. Quyền cai trị Eärien được đưa lại cho Celeborn vì những cống hiến cho vương quốc. Tuy nhiên vì vẫn tôn trọng Gelgala là đại đế tối cao duy nhất, nên Celeborn chỉ nhận mình là lãnh chúa của Eärien mà thôi. Tới thời điểm Sauron xuất hiện trở lại, giả danh thành một vị thần ban tặng, tới Eärien lừa dối tiên tộc tại đây rèn các chiếc nhẫn sức mạnh, thì Ganriel đã có những liên hệ với Celeborn để cảnh báo về vị thần ban tặng này, cũng như đưa ra lời khuyên về việc 3 chiếc nhẫn sức mạnh của tiên tộc nên được phân tán sớm khỏi Eärien.
Khi cuộc chiến giữa Sauron và tiên tộc xảy ra, Celebrimbor đã kịp thời phân tán 3 chiếc nhẫn sức mạnh tiên tộc ra khỏi Eren. Một trong 3 chiếc nhẫn sức mạnh đó được gửi tới cho Gandriel, chiếc nhẫn đó có tên là Nenya. Còn Celebrimbor thì vẫn ở lại Eren chiến đấu cùng với Celebrimbor. Khi Eren thất thủ và Celebrimbor bị bắt, thì Celebrimbor đã may mắn thoát được khỏi Eren. Ông đã cùng với Elrond đưa những người dân Eren còn lại di chuyển lên thung lũng Innaris, hình thành nên Rivendell về sau. Sau khi cuộc chiến giữa tiên tộc và Sauron kết thúc với việc Númenor tham chiến cùng với Lindon đẩy lùi được Sauron, khi này thì Gandriel đã cùng với con gái đến Imnarit để tìm gặp Celebrimbor, cũng như tổ chức một cuộc họp giống với lại Hội đồng Trắng nhằm công nhận Rivendell sẽ thuộc về Elrond quản lý. Một thời gian sau thì gia đình Gandriel rời Imnaris bắt đầu có những chuyến du ngoạn của riêng mình. Họ đã tới vùng Belfalas, nơi mà sau này được gọi là Dol Amroth để sinh sống một thời gian. Bà cũng không quên cẩn trọng với chiếc nhẫn sức mạnh mà mình đang mang. Bà đủ khôn ngoan để hiểu rằng Sauron và chiếc nhẫn chúa vẫn còn đó thì không nên sử dụng tới nhẫn sức mạnh. Chuyến du ngoạn của gia đình Gandriel vẫn được tiếp tục sang tới tận kỷ thứ 3. Họ di chuyển từ Gondor dọc theo biên giới Mordor đến rừng Amu, đi qua địa phận vương quốc đất rừng rồi lại về Rivendell. Gia đình bà đã ở lại đây trong nhiều năm. Cũng chính tại đây, vào năm 109 của kỷ thứ 3, con gái của Gandriel đã bén duyên với Elrond và họ đã kết hôn chính thức trở thành vợ chồng. Gandriel đã trở thành mẹ vợ của lãnh chúa Elrond từ thời điểm này. Tới những năm 1981 của kỷ thứ 3, sau sự việc người lùn Durin đánh thức một con Balrog tại Moria, khiến cho cuộc sống của tiên rừng tại Lorien bị xáo trộn, cộng thêm việc Amroth rời đi, không còn ai quản lý Lorien nữa, Celebrimbor cùng với Gandriel đã cùng nhau nắm quyền cai trị vùng đất này. Họ đã xây dựng lên Caradh Galadhon, biến nơi đây thành trung tâm của vương quốc. Tại đây thì Gandriel đã trồng những cây Malon được Helgala tặng khi vẫn còn ở Lindon năm xưa, và chúng đã nhanh chóng phát triển thành những cây đại thụ khổng lồ, nhưng được cho là vẫn chưa to bằng những cây mẹ nằm ở Númenor khi xưa. Vùng đất từ đó cũng được mang một cái tên mới, đó là Lord Lorien, vùng đất ngập tràn ánh sáng và sự sống. Thời điểm này thì Sauron cũng không còn hiện diện và chiếc nhẫn chúa cũng đang bị thất lạc. Gandriel coi đây là thời điểm an toàn để có thể sử dụng chiếc nhẫn sức mạnh. Bà đã sử dụng nhẫn sức mạnh Leia kết hợp với quyền năng bảo vệ học được từ Merian, biến vùng đất Lord Lorien trở lên bất khả xâm phạm, không khác gì Doria năm xưa. Các cây cối vì thế mà cũng không bị khô héo mà luôn có sức sống. Tới năm 2463 của kỷ thứ 3, thời điểm Sméagol vô tình nhận được chiếc nhẫn chúa, cảm nhận được bóng tối đang dần quay trở lại và Trung Địa giờ đây cũng không còn nhiều những thế lực hùng mạnh để đương đầu với bóng tối. Gandriel đã cùng với lãnh chúa Elrond và hai vị pháp sư Gandalf và Saruman thành lập lên Hội đồng Trắng, nơi những nhân vật quyền năng nhất tại Trung Địa thảo luận về các vấn đề chung của Trung Địa. Điều đó đánh dấu sự chính thức ra mặt của công nương Gandriel để đương đầu với các thế lực bóng tối tại Trung Địa. Trong năm 2510, khi quân đội Elthel tiền thân của Rohan phải di chuyển xuống Nam để cứu viện cho Gondor, khi đi ngang qua Lord Lorien, Gandriel đã tạo ra một màn sương trắng bao phủ đội quân này, khiến cho các kỵ binh Elthel vừa được ẩn thân, vừa không bị mệt mỏi, và cuộc hành quân cũng được tăng tốc một cách phi thường. Tới năm 2941, thời điểm diễn ra đại chiến của 5 cánh quân, Gandriel đã cùng với Hội đồng Trắng đi tới pháo đài Dol Guldur, trực tiếp trục xuất Sauron ra khỏi pháo đài u ám này. Tới thời kỳ chiếm nhẫn, khi đoàn hội nhẫn đi qua Lord Lorien, bà đã đặc biệt chú ý tới Frodo, người đang mang chiếc nhẫn chúa. Frodo đã có cơ hội được nói chuyện riêng với công nương. Bà đã cho Frodo xem chiếc nhẫn Nenya của mình và cho Frodo thấy một phần tương lai có thể sẽ diễn ra. Frodo sau đó đã hiểu ra rằng đứng trước mặt mình là một người quyền năng tới như nào. Frodo mong muốn được trao lại chiếc nhẫn chúa cho Gandriel vì nghĩ rằng bà có đủ khả năng để chế ngự được chiếc nhẫn. Điều này cũng đã vô tình tạo ra một thử thách với chính Gandriel. Bà đã thừa nhận rằng đã từng có thời gian chính mình cũng đã mong muốn có được chiếc nhẫn chúa, nhưng giờ đây thì điều đó là không. Gandriel đã thành công trong việc kháng cự được sự cám dỗ của chiếc nhẫn chúa này. Sau đó thì Gandriel đã hỗ trợ đoàn hộ nhẫn bằng những trang bị như một món quà cho hành trình gian nan của họ. Những món quà chung đó là bánh lem bát, áo choàng tiên, thuyền qua sông và sợi dây tiền do Sam nắm giữ.
Sau bữa tiệc thì Ganriel đã tặng thêm những món quà cụ thể cho từng người, với Aragorn là viên ngọc quý Eärendil và bao kiếm của thanh Anduin. Theo nguyên tắc thì thanh Anduin được trao cho Aragorn trước khi đoàn Hộ Nhẫn khởi hành, chứ không phải là khi Aragorn đi tìm đội quân người chết như trên phim, nên mới thiếu chi tiết này. Boromir được trao cho một chiếc đai vàng, Merry và Pippin được cho một chiếc thắt lưng bằng bạc, chứ không phải là đoàn đao như trên phim. Các đoàn đao khắc chế Viking này được Tom Bombadil trao từ lâu rồi. Legolas được tặng cho cây cung Gararim, Sam được tặng cho một chiếc hộp gỗ xám bên trong có chứa đất từ khu vườn của Ganriel, có chứa cả một hạt bạc từ cây Malon nữa. Frodo được trao cho một lọ nước chứa ánh sáng của ngôi sao Eärendil. Còn với Gimli thì ông xin công nương một sợi tóc, nhưng Ganriel đã đưa hẳn cho 3 sợi. Đây là một chi tiết có thể coi là món quà quý giá nhất của Gimli nhận được. Trong quá khứ của bà thì Fëanor đã từng xin xùi một mép, còn không được một sợi nào. Điều này cho thấy rằng đây là một hành động trân trọng và gắn kết với người lùn khi biết trái tim của Gimli là trong sáng, cũng như thể hiện hy vọng của bà trong cuộc hành trình của đoàn Hộ Nhẫn. Sau này thì Gimli đã cho những sợi tóc này vào một viên pha lê để nhớ tới công nương. Khi đoàn Hộ Nhẫn rời đi được vài ngày thì Gandalf đã được đại bàng mang tới Lord Lorien để công nương có thể chữa trị cho ông. Khi Gandalf được hồi phục thì bà đã trao cho ông một cây gậy phép mới và một bộ đồ màu trắng. Công nương Ganriel cũng là người gửi lời tới cho Aragorn về việc tận dụng đội quân người chết, cũng như báo tin cho đội tuần du phương Bắc tới phụ giúp cho Aragorn. Thời điểm mà kinh thành Minas Tirith của Gondor đang bị Mordor tấn công, thì Sauron cũng không quên gửi một đội quân khác tấn công lên phía Bắc. Lord Lorien cũng nằm trong những địa điểm mà Mordor tấn công và quấy phá. Thậm chí là Lord Lorien đã bị tấn công tới 3 lần, lửa đã tàn phá nặng nề khu rừng. Công nương Gariel đã phải dùng tới cả sức mạnh của nhẫn Lenia để đánh đuổi những quân đoàn orc xâm nhập vào khu rừng. Sau đó, Lord Lorien đã hợp sức cùng với vương quốc đất rừng, cùng nhau tiến tới pháo đài Dol Guldur. Tại đây thì Gariel đã tiếp tục dùng sức mạnh đánh sập hoàn toàn pháo đài Dol Guldur để không còn một tội ác nào trú ngụ tại nơi đây nữa. Khi chiến nhẫn kết thúc với việc chúa tể bóng tối Sauron đã bị đánh bại mãi mãi, Gandalf đã tới Gondor để tham dự lễ cưới của cháu gái mình, đó là Arwen với Aragorn, rồi bà lại trở về Lord Lorien. Tới năm 3021 của kỷ thứ 3, Gandalf đã cùng với Elrond, Gandalf, Bilbo và Frodo cùng nhau rời khỏi Cảng Xám trở về Thiên Quốc sau hơn 7.000 năm sinh sống ở Trung Địa. Celeborn thì vẫn ở lại Trung Địa thêm một thời gian nữa để sắp xếp mọi thứ. Công nương Gariel đã may mắn hơn rất nhiều tiên tộc Noldor cùng rời khỏi Thiên Quốc năm xưa, khi là người trở về muộn nhất nhưng vẫn có một cuộc sống hạnh phúc tại Trung Địa. Ở Thiên Quốc, gia đình bà vẫn khá toàn vẹn khi anh trai là Finrod đã được tái sinh trở lại. Cha của công nương là Finarfin vẫn đang là đức vua trị vì tiên tộc Noldor tại Thiên Quốc. Tới thời điểm kỷ thứ tư của Trung Địa thì công nương Gandalf đã gần 8.400 tuổi. Như mình đã nói ở trên thì tên thật của bà là Athenis, còn cái tên Gandalf là tiếng Sindarin do Celeborn đặt cho. Nó có nghĩa là thiếu nữ với vương miện là vòng hoa rực rỡ. Nó ám chỉ tới mái tóc của bà. Bà có nhiều biệt danh như là công nương của Lorien, công nương ánh sáng, công nương Gararim hay là công nương của cây cối. Bên trong Lord Lorien thì mọi người gọi đơn giản bà là công nương Gandriel. Faramir đã từng gọi bà là người tình của phép thuật. Bà được miêu tả là một nữ hoàng tiên tộc với vẻ đẹp phi thường, vượt thời gian và với một mái tóc vàng óng ả. Người ta nói rằng mái tóc của bà là tinh hoa ánh sáng của hai cây thần hỏa quyện lên, tạo cảm hứng cho Fëanor tạo lên báu vật Silmaril. Khi hai cây thần bị phá hủy và các viên Silmaril đã bị thất lạc, thì mái tóc của bà trở thành nơi duy nhất trên thế giới vẫn còn chứa thứ ánh sáng tuyệt diệu đó. Gandriel cũng là một tiên nữ cao nhất với chiều cao là 1m93. Bà thường xuyên xuất hiện với bộ đồ màu trắng tinh khiết. Thời còn trẻ thì Gandriel là một người khá kiêu hãnh nhưng đã được điềm đạm dần dần theo thời gian. Gandriel cũng là một trong những đứa con tiêu biểu của Thượng Đế, thể hiện một tinh thần tự do mãnh liệt. Bà luôn mơ ước về những vùng đất rộng lớn chưa được khám phá. Bà cũng có một chút nổi loạn khi mà không tuân theo nguyên tắc. Với quyền năng, bà cùng với Fëanor được coi là hai tượng tiên mạnh nhất mà tiên tộc Noldor từng có về sức mạnh phép thuật.
bản thân Ganriel đã có 3 dòng máu tiên tộc hoàng gia chảy trong người, đó cũng là tinh hoa của những đứa con mà Thượng Đế đã sinh ra. Với tư cách là một thành viên hoàng gia thuộc gia tộc Finarfin, Ganriel đã mang trong mình những phẩm chất cao quý cũng như tư duy lãnh đạo thừa kế trực tiếp từ cha và các ông của mình. Với một đầu óc thông minh và nhạy bén, bà đã sớm hấp thụ tất cả những gì mà mình được giảng dạy bởi chính các Valar và tiên tộc Vanza. Nhờ đó mà bà có một tư duy thông thái, nhìn thấu tâm can của từng người đối diện với bà. Là học trò của Valar Yavanna và Aule, về sau còn trở thành một người bạn thân thiết với Maya Median. Những điều đó đã cho bà hiểu biết thêm rất nhiều về quyền năng, hiểu biết về sự sáng tạo, rừng cây và có thêm cả khả năng chữa bệnh và tạo lá chắn phòng thủ. Cũng chính vì được tiếp xúc với các vị thần và sở hữu rất nhiều quyền năng mạnh mẽ mà Ganriel đã nhận được ra phần nào sức mạnh thật sự của Morgoth và Sauron là gì. Vì thế mà bà đã luôn khẳng định rằng tiên tộc chưa bao giờ là đối thủ của các vị thần sa ngã này. Nhận định đó đã luôn luôn đúng. Và khi sở hữu nhận sức mạnh Nedia, thậm chí có những giai đoạn Ganriel đã vượt qua cả Fëanor. Điều đó thể hiện ở trận chiến với Sauron tại Dol Guldur khi bà đã áp đảo được Sauron trong trạng thái không nhận chúa. Có thể nói là Ganriel đã rất khéo léo khi sử dụng chiếc nhẫn sức mạnh này. Bà chỉ dùng khi biết rằng chiếc nhẫn chúa đã bị thất lạc và cũng dùng nhẫn sức mạnh chủ yếu vào mục đích tăng thêm sức mạnh phòng thủ cho Lord Lorien. Người ta nói rằng nếu công nương Ganriel sử dụng nhẫn sức mạnh bảo vệ Lord Lorien thì Lord Lorien sẽ không bao giờ bị thất thủ, trừ khi đó là chính chúa tể bóng tối Sauron cầm nhẫn chúa tới mới có thể phá giải được hệ thống phòng thủ này. Chiếc nhẫn Nedia cũng cho bà thêm khả năng thao túng một phần của thời gian. Nó không hoạt động giống Time Stone mà chỉ đơn giản là làm ngưng trệ thời gian, khiến cho tuổi thọ của các chủng loài, bao gồm cả thực vật như các cây cối cũng sẽ được tăng lên rất là nhiều khi vẫn trong vùng ảnh hưởng của nhẫn sức mạnh. Ganriel có khả năng nhìn rõ bản chất của từng người, như cách mà bà đã nhìn ra người bác Fëanor của mình nên đã quyết không cho một sợi tóc nào. Nhìn ra Gandalf mới thực sự là người mang lại hòa bình cho Trung Địa. Sauron lừa dối tiên tộc cũng không qua khỏi đôi mắt của bà. Cùng với đó là khả năng che giấu tâm trí của mình, khả năng được cho là rất mạnh. Tới nỗi chính chúa tể bóng tối Sauron cũng không thể đọc được suy nghĩ của bà. Saruman và Elrond cũng rất khó khăn trong việc đoán ý của Ganriel. Và khả năng này cũng đi kèm với quyền năng thần giao cách cảm, nói chuyện bằng tâm trí, điều mà chỉ có các vị thần và các tiên tộc được dạy mới có thể thi triển được. Khả năng này thì chúng ta đã được thấy bà thể hiện trong cảnh họp hội đồng trắng với Gandalf trong The Hobbit rồi. Thậm chí là bà còn liên lạc với Gandalf từ khoảng cách cực xa, nói như dân mình có nghĩa là nội công phải cực kỳ thâm hậu đấy. Ganriel cũng có khả năng đoán trước được những sự kiện trong tương lai, linh cảm được những điều tốt hay xấu có thể xảy ra. Chúng ta được thấy Ganriel cho Frodo xem những gì. Mặc dù những thứ Frodo được xem đã không hề diễn ra, nhưng nó lại chính là một phần của tương lai có thể sẽ tới nếu như Frodo thất bại trong nhiệm vụ hủy nhẫn chúa. Còn về khả năng chiến đấu thì các bạn thấy rồi đấy, đúng như Peter Jackson đã mô tả, phẩy một cái tay là bay màu cả một con óc, quyền năng lớn tới nỗi có thể phá sập được cả một pháo đài kiên cố như Dol Guldur, thì các bạn sẽ nghĩ bà dùng kiếm để làm gì? Là để câu view và để cao tương tác đấy. Và có một điều khá thú vị là mặc dù công nương Ganriel cực kỳ không thích Fëanor bởi tính cách của người bác này, nhưng suy cho cùng thì chính bà lại là người giống với Fëanor nhất. Họ đều rất tài giỏi, có tầm nhìn xa, mong muốn tới tột cùng được tìm hiểu về mảnh đất Trung Địa. Họ đều có những thứ liên kết với ánh sáng của hai cây thần tại Vaninor. Thứ ánh sáng là một phần của tạo hóa. Tuy nhiên thì số phận của hai người lại hoàn toàn trái ngược nhau, biến họ người trở thành tội đồ, người thì lại cứu vớt tất cả. Nó như một sợi dây duyên nợ vô hình giữa hai người họ vậy. Là một công chúa tiên tộc danh giá, được nuông chiều và thần tượng hết mực tại thiên quốc, không một ai dám làm phật ý của bà. Tuy nhiên thì Ganriel lại lựa chọn con đường đi cùng với các tiên tộc Noldor tới Trung Địa. Đối với những người khác, đó là sự báo thù, còn đối với bà thì đó lại là một sự giải thoát khỏi sự che chở, được tự mình xây dựng một thứ gì đó vĩ đại. Để làm được điều đó, bà đã bất chấp tất cả để đi theo con tim của mình. Và cũng chính quyết định đó mà bà lần đầu tiên được thấy những thứ tàn khốc nhất của cuộc đời, phải chứng kiến cuộc thảm sát đồng loại, từng người ngã xuống tại cực Bắc băng giá, vùng đất Trung Địa mà bà ao ước lại ngập tràn trong chiến tranh, một thực tế quá sốc đối với một công chúa như bà. Nhưng rồi ở đó, Ganriel đã gặp được Celeborn, một sự dịu dàng, bình yên, nhẹ nhàng tới kinh ngạc,
ngài không phải là những gì mà bà tìm kiếm, nhưng lại là những mảnh ghép còn thiếu. Chính điều đó đã giúp cho Celeborn lọt vào mắt xanh của bà, tại thời điểm đang có một rừng các hoàng tử, chiến binh tiên tộc nổi trội hơn rất là nhiều. Và Celeborn cũng đã giúp cho bà hoàn thiện được ước mơ được chinh phục Trung Địa, cùng nàng băng qua nhiều vùng đất của Trung Địa, trở thành cặp đôi phượt thủ sáng giá nhất tại Trung Địa. Để rồi cuối cùng thì Garia cũng đã thực hiện được ước mơ của cuộc đời mình, một chiếc nhẫn sức mạnh và một lãnh địa ở Trung Địa, có một gia đình cùng với người dân của mình sinh sống trong hạnh phúc. Từ đó mà bà cũng đã dần dần hoàn thiện được bản thân. Để rồi tới kỷ thứ 3, bà trở thành một thượng tiên thông thái, trực tiếp gánh vác một phần các mối lo ngại cho Trung Địa, điều mà trước giờ bà chưa từng làm, khi mà giờ đây bà đã hiểu được rằng sức mạnh càng lớn cũng đi kèm với trách nhiệm cao. Thử thách cuối cùng với chiếc nhẫn chúa cũng cho thấy rằng bà xứng đáng với những trọng trách to lớn đó ra sao, để rồi cuối cùng thì vẫn còn một gia đình, vẫn còn một người cha luôn trông ngóng đứa con gái bé bỏng của mình được quay trở về một cách bình yên. I see in your eyes the same fear that would take the heart of me. Nếu các bạn thấy video này hay và hữu ích thì hãy nhấn like và đăng ký kênh ủng hộ mình để mình có động lực hoàn thiện các video sau thật là tốt hơn. Đừng quên ấn nút chuông thông báo để không bỏ lỡ các video tiếp theo. Tham gia group Chúa Nhẫn trên Facebook để cùng trao đổi, chia sẻ về thế giới Chúa Nhẫn. Xin chào. Not for ourselves, but we can give Frodo his chance.